Cung điện Versailles, biểu tượng cho quyền lực tối thượng của các triều đại phong kiến Pháp, là công trình được chắt lọc nhiều tinh hoa của đủ loại hình nghệ thuật từ thế kỷ thứ 17. Dù đây đã là lần thứ 2 mình đến đây, nhưng vẫn chưa thể đi hết được các ngóc ngách của lâu đài xa hoa và đồ sộ này. Rồi là đi đâu thì chú rể cũng là người háo hức hơn mình, tuy chú trông không có vẻ là như vậy. Là nơi ở của hoàng gia trong các triều đại Louis thứ 13 đến Louis thứ 16. Kể từ khi được hình thành cho tới nay, Versailles liên tục được trải qua nhiều lần biến đổi, xây dựng, cơi nới bởi nhiều thế hệ kiến trúc sư, nhà điêu khắc, họa sĩ, thợ bọc, thợ mạ vàng, thợ đúc đồng, vân vân. Quyền lực của nhà vua được phô trương dưới rất nhiều hình thức, và nhiều nhất là được gửi gắm dưới hình hài của thần mặt trời Apollo, vị thần toàn tài, vừa là thần mặt trời, người chữa bệnh, cũng là vị thần của nhạc và thơ. Hình ảnh thần mặt trời được ẩn từ trong các đồ nội thất của lâu đài đến các tác phẩm điêu khắc ngoài vườn. Nếu cố đi tìm hình ảnh của thần, mọi người sẽ thấy vui như khi chơi Hidden Mickey. Mọi người sẽ còn thi thoảng nhìn thấy cả biểu tượng quốc gia là Fleur de Lis và gà trống Gaulois. Với các đặc điểm kiến trúc tuân theo sự chuẩn mực của chủ nghĩa cổ điển, Versailles khéo có thể làm hài lòng các bạn mắc chứng OCD vì tính đối xứng của các chi tiết, dễ thấy nhất từ phía ngoài và khu vườn. Sự tráng lệ của địa điểm là cách mà vua Louis XIV thể hiện quyền lực và thiết lập hào quang trong triều đại của người. Đây là sảnh gương nằm giữa phòng chiến tranh và hòa bình. Hàng ngày, triều thần qua lại ở đây, chờ đợi và gặp gỡ, đôi khi là nơi diễn ra nhiều buổi lễ đặc biệt như tiệc ngoại giao, khiêu vũ. Sảnh gương có lẽ là nơi đặc biệt nhất để thể hiện những thành công trong chính trị, thịnh vượng kinh tế và nghệ thuật của Pháp thời đó. Có một chi tiết khiến mình rất ấn tượng về tính phô trương của nơi này khi đọc các tài liệu, đó là có những dịp ngai vàng được đặt ở cuối phòng trưng bày, tức là khi những vị khách quý như tổng thống nước bạn hay đại sứ qua đây, họ sẽ phải băng qua hết toàn bộ sảnh gương đầy chiến tích này trước khi có thể gặp nhà vua ở cuối sảnh. Nếu được xuyên không về thời này thì mình chắc chắn sẽ đi xem bằng cách nào mà những nghệ sĩ vẽ tranh trần có thể làm việc trong điều kiện ngửa cổ một thời gian dài như vậy. Từ thế kỷ thứ 19, cung điện đã có một vận mệnh mới là trở thành bảo tàng lịch sử Pháp. Nhiều phòng trở thành nơi trưng bày các bộ sưu tập theo dấu các sự kiện lớn trong lịch sử.
Nghe nói khuôn viên siêu rộng của Versailles là để tượng trưng ý muốn của con người muốn sắp đặt lại thiên nhiên. Bởi vậy mà ở đây mang kế hoạch theo kiểu tìm kiếm sự hoàn hảo nhưng vẫn giữ được nét hài hòa của thiên nhiên. Tuy vậy, mình thấy ở đây rất nóng và ít bóng cây cao để nấp. Đây cũng mát rồi. Anh no chưa? Nó kiểu vừa đủ. Đau mới quá. So với khu vực lâu đài lộng lẫy mà mình vừa đi qua lúc nãy, thì khu vực điền trang Trianon lại mang vẻ thân mật và tinh tế, với nhiều phần được lát đá cẩm thạch hồng và được đặt giữa khuôn viên vườn, bao quanh bởi hoa và nhiều bụi cây nhỏ. Có chuyện là Hoàng hậu Marie Antoinette thích điện Trianon nhỏ, thế là vua Louis XVI đã tặng cho bà như một món quà. Nhưng mà trước đây, cả khu vực Trianon này được Louis XIV xây để nghỉ ngơi và theo đuổi tình yêu với Madame Montespan. Thực ra điện từng là nơi ở của rất nhiều bà hậu cùng gia đình qua các thời vua, nên chắc đã có rất nhiều tình trường thú vị mà mình không thể đọc hết. Bữa om anh thì em là sáng trưng rồi. Phân biệt. Chiếc máy phân biệt. Đồ em to gấp 5 lần đồ anh. Bé đồ to. Chúng tôi đang đi dạo. Vừa thấy không gian đấy thế nào? Sống ở đây cũng được, em đang cảm giác như kiếp trước em ở đây đấy. Thế anh nhìn anh có phải sống ở đây không? Anh rất là người hầu của công chúa. À, anh hiểu rồi. Anh có thể là người hầu nhưng mà anh được cưỡi ngựa. Chắc là thế. Đi nhặt rác hay gì đấy. Em nghĩ rằng không. Em nghĩ anh là người hầu nấu cơm đấy. Cho nên kiếp này toàn em nấu cơm. Cuối ngày, bọn mình xuống vườn cam chơi, nhưng vì nóng quá nên cũng chuẩn bị về luôn. Khi mình xem lại những thước phim này thì cũng đã là 2 năm sau chuyến đi rồi. Mình không còn ấn tượng gì nhiều về cung điện hoa lệ, nhưng không hiểu sao, những góc xanh và âm thanh của vườn Versailles giữa cái nắng giòn tan lại làm mình nhớ mãi. Một cái đẹp rất trau chuốt, yên bình, thơ mộng, nhưng cùng lúc cũng lại thật cô đơn.